changes in another structures and what happened with the adult patient, you have to consider that the masticatory muscles can deliver up to 80 kilograms of force. So they do like an orthopedic appliance. Dạ. Thì chúng ta thấy là mặt phẳng nhai, thì thầy muốn làm ra cái bài tập này để đặt câu hỏi anh chị. Cái mặt phẳng nhai phía sau á, nó có đủ mạnh mẽ để nó gây ra những sự thay đổi cấu trúc khác. Còn ở người lớn thì nó có được gây ra không? So Mặt phẳng nhai đó, độ nghiêng của mặt phẳng nhai nó có thể tạo ra cái sự thay đổi của cái cành này, sự thay đổi của các cấu trúc khác, trong đó có cành lên của xương hàm dưới, và thông qua nó thì còn có những cái khác nữa. Nhưng mà câu hỏi đó đặt ra là nếu người lớn có thể làm được không? Thì là và người ta xem xét như thế này: người lớn cái lực nhai của nó là bao nhiêu? Người lớn các lực nhai của các cơ là bao nhiêu? Tới 80 kg. 80 kg lực nhai, và với 80 kg lực nhai là nó mạnh hơn bất kỳ những cái lực gì mà mình bỏ vào trong để nắn xương này nè. So Các chị dùng những cái cụ nắn xương, các chị có làm được 80 kg không? Không có. Như vậy là chính cái lực đó là chính cái lực chức năng. Cái lực chức năng đó mới làm thay đổi cái xương của mình. So I did this for you. It's like a comparison of two cases. Dạ, tôi làm cái so sánh này cho anh chị. Đây là sự so sánh của hai ca. They are two boys, similar age. Là hai đứa này lứa tuổi ngang nhau, xem nhau. And they both have like a mandibular deficiency. Chúng nó đều có cái câm đùi hết. The uppermost case, I plan a surgery case. Dạ, đây là ca tôi dự định là điều trị phẫu thuật. And so I didn't plan to do any modification of the occlusal plane by orthodontics, because we plan to do a surgery here. Dạ, thì ca này tôi không có cái ý định là thay đổi một phẳng nhai bằng chỉnh nhai, mà tôi có ý định là thay đổi nó bằng phẫu thuật. In the lowest case, this one, I plan to do a lowering of the occlusal plane. I showed this case before, so you can compare the profiles initially, and you can now see how is the class 2 in this case, and this is not a class 2 case. Yeah. So dentally they are different, okay? But in both cases, I wanted the mandible to be more anterior, but in this case, I plan a surgical treatment. Dạ, thì hai ca này đều lùi cầm, nhưng mà cái kiểu hình về răng cũng khác nhau. Bên này là hạng 2, còn bên này là một cái hạng khác, là hạng 1, hạng ngược. Và tôi sẽ làm pháp điều trị, sẽ can thiệp vào đây bằng phẫu thuật, còn ca này sẽ là bằng chỉnh nhai. Mục tiêu thì phải như nhau, là làm sao làm được. If you see now the X-rays and the tracings, you're going to see that in this case, the occlusal plane is inclined, and also in this case we have an inclined, more or less, occlusal plane. Và ca này thì chúng ta thấy là hạng 2, và cái mặt phẳng nhai là dốc. Ở đây cũng là ca hạng 2, nhưng mà phẳng nhai thì là gì cũng dốc. Mandibular morphology is different. Here, maybe we have a shorter ramus, and here we have maybe a more brachy mandible. Dạ. Thì cái hình thái của xương hàm dưới nó cũng khác. Ca này hình thái xương hàm dưới là nó có vẻ là gì? Là nó ngắn, cho nên nó mở, nó ngắn và nó mở. Còn cái trường hợp này là cái xương hàm dưới là nó phát triển bình thường, cái ramus nó đủ cho nên ngắn, cho nên cái góc của cái này nó có thể nó bình thường, còn cái này nó hai cái cạnh này nó mở ra. So why I plan a surgical case in this is because he had a very severe convexity, and initially he wanted a change in the face. Thì tại sao thầy chọn cái này là phẫu thuật? Bởi vì cái convexity, cái độ chênh lệch giữa hàm trên với hàm dưới nó quá lớn, chọn với bệnh nhân là mặt dài mặt ngắn, thì thầy là chọn cái phẫu thuật để chỉnh lại cái này. But
During the treatment, he didn't want to do the surgery. Yeah. He changed mind. He changed mind. Nhưng mà trong giữa chừng điều trị thì cậu này cậu lại giờ cậu đổ ra cậu kêu giờ không thích phẫu thuật nữa, giờ thay đổi cái đổi ý là giờ muốn chỉnh thôi đó, muốn chỉnh nha thôi đó. So he told me one day, doctor, I don't want to do surgery. Yeah. So it was very difficult for me Yeah. to finish with the nice occlusion. Yeah. It was very difficult. Cho nên giữa chừng thì cậu đổi ý, cậu nói là bây giờ không muốn phẫu thuật nữa, chỉ muốn chỉnh nha thôi, thì nó rất khó cho tôi để tôi có thể hoàn tất cái ca. So this is the initial and this is the final occlusion of this patient. Dạ, đây là cái kết quả cuối cùng của bệnh nhân này, của hai bệnh nhân, kết quả cuối cùng. In both cases, I extract 4 premolars. Dạ, ở trong cả hai ca tôi đều nhổ răng số nhỏ. But Nhưng if you compare để các bạn so sánh the cephalometric changes, you will see that in this case, the occlusal plane didn't change too much because I planned a surgery. dạ, So I didn't plan to change the occlusal plane. dạ, bởi vì chúng ta thấy kết quả cuối cùng hai ca này khác nhau. Vì ca này kết quả cuối cùng thấy một phần nhai rất là dốc, và là nó không có đúng như cái ý của thầy. Bởi vì là gì? Bởi vì thầy không đặt ra mục tiêu vì tưởng là phẫu thuật, nhưng không đặt ra mục tiêu là sổ một phần nhai, cho nên một phần nhai nó vẫn là dốc. If you see the occlusal plane, you're going to see one comparison, and the profile is practically the same, so it Yeah. didn't change. Dạ, cho nên chúng ta thấy cái kiểu profile là brachy, nó vẫn là brachy. And in the right side, in this case, the occlusal plane went down posteriorly a lot, and this changed the convexity, and this changed the profile, changed the face. Dạ, chúng ta thấy trong trường hợp này thì cái mặt phẳng nhai của bệnh nhân là được phẳng hơn, cái góc này nó cũng cái sườn dưới nó vuông hơn và có sự thích nghi ra trước, cho nên chúng ta có cái xương nó tốt. Dạ, là do cái mặt phẳng nhai, cái hình thái của mặt phẳng nhai. So you can see now comparison. This is the surgical case that didn't want to perform the surgery. This is initial. Look at the occlusal plane and look at the final occlusal plane. It's almost the same, a little bit worse. Why? Because we had to do a lot of elastics Yeah. in this case. Vì chúng ta thấy kết quả cuối cùng chúng ta làm được là một cái khối hàng một cái kết quả là rất là tốt, nhưng mà chúng ta không có đổi được cái mặt phẳng nhai, chúng ta không có đổi được phẳng nhai, nó vẫn là y như vậy. Conversely, this is the result of the first case, and this is the comparison of the second case. You see the occlusal plane is very different from the beginning, Yeah. and this is not the only reason, because I had to unlock. Yeah. If you don't unlock, the mandible is not going to change. So there is a sequence of things that we have to do in a treatment in order to change the mandible position. Dạ, thì ở đây chúng ta điều trị xong chúng ta thấy như thế nào? Chúng ta thấy là có một cái sự nghiêng của mặt phẳng nhai, là mặt phẳng nhai nó trở nên nó phẳng hơn, nó tốt hơn là mặt phẳng nhai nó nghiêng. Và là do đâu? Do là tôi có phải can thiệp vô mặt phẳng nhai không mới đạt được kết quả này không? Không phải chỉ có một mặt phẳng nhai, mà còn có cái tương quan của các răng cửa. You're going Làm sao cho to nó mở quá cái này, mở quá cái. you're going to hear me speak a lot about the mandibular arch angle. Chúng ta This mandibular arch angle, in this case, grows because the morphology of the mandible changed very favorable. This is like 37 and this is 41. What this means? It means that the condyle went upright. Dạ. Thì ở đây chúng ta thấy để đánh giá cái hình thái của xương hàm dưới, người ta sử dụng cái vật góc này, góc giữa trục răng nanh với lại góc của cái răng xương hàm dưới. Và cái góc này trong trường hợp này nó phải có sự biến thiên theo cái góc lớn hơn. Và khi góc lớn hơn thì cái
xương hàm chúng ta nó vuông vức hơn. Đó, cái góc nó lớn hơn thì nó vuông vức hơn, cho nên nó là thay đổi được hình thái. Khi mình can thiệp đổi mặt bằng nhai, cái hình thái của cái xương hàm dưới nó đổi thông qua thông số này. Thông số này mình sẽ gọi là mandibular arch. So this is the reason the mandible changed a lot in this case. Đó là lý do cái hàm dưới của bệnh nhân là thay đổi rất là nhiều trong ca này. Anh hỏi cho em hỏi là cái ca mổ đó, nếu mà ông tự đạo